Hey, it's Hannah. Hannah Baker. Just kidding, it's me, Phillip. Welcome back to my YouTube channel. Những ngày cuối cùng ở Đài Loan luôn là những ngày vui nhất và bận rộn nhất. Bởi vì mình sợ thời gian trôi nhanh nên mình luôn tìm cách làm những việc mình cần làm và ăn những thứ mình cần ăn. Và quan trọng nhất là đi mua đồ cần thiết để mình sử dụng ở Mỹ. Mình luôn cảm thấy thoải mái khi đi cùng Wilson, chạy xe đạp hoặc chỉ là đi bộ ngoài phố. Thời gian tụi mình bên cạnh nhau không nhiều, nên mình luôn quý trọng từng phút dù có là làm gì đi nữa. Ở đây giống như là một thiên đường bánh kẹo, cho nên là nếu mà các bạn qua đây lâu á, thì nhớ ghé siêu thị để mua bánh kẹo, ăn thử. Trước khi về Mỹ á, thì mình luôn luôn ôm một vali toàn là bánh kẹo. Thời tiết ở Taiwan mùa này rất đẹp, cho nên là mình đi bao nhiêu mình cũng không thấy mệt hết. Ăn luôn là phần vui nhất mà mình thích làm. Nhìn tụi mình ốm và chỉ ăn dữ lắm á nha. Tuy là bận rộn cho những ngày cuối cùng ở Đài Loan, nhưng mình luôn thong thả đi ăn và đi chợ đêm. Vì nếu không đi ăn mấy chỗ này á, thì lúc mà qua Mỹ sẽ tiếc lắm. Nói tới đây mới nhớ, làm gì thì làm nhưng mà không thể nào quên đi xem phim. Như các bạn cũng biết đó, Wilson rất là thích đi xem phim, cho nên trước ngày bay tụi mình xem đến 2-3 phim ở rạp lận. Hiện tại bây giờ ở Đài Loan là mùa đông, cho nên là trời hay mưa. Rồi bây giờ tụi mình gom hết đồ để đi giặt. Trước khi lên đường bay thì Wilson ở một đống, mình xách một giỏ bự thiệt bự. Phát đồ là một trong những việc ít vui nhất mà mình phải làm, bởi vì lúc nào mình cũng quên cái này cái kia, rồi mình giả bộ quên hết, cho nên là cuối cùng Wilson pack đồ hết cho mình luôn. Mọi thứ đã sẵn sàng, mình và Wilson ra sân bay sớm hơn 4 tiếng. Vì đây là chuyến bay đầu tiên mà tụi mình bay đi Mỹ chung với nhau, cho nên là mình muốn ra sân bay sớm hơn tí xíu, để lúc mà mình check-in thì mình xin được ngồi chung với nhau trên máy bay. Lúc nào mà chuẩn bị xa Đài Loan á, mình cũng thấy có một cảm giác lạ lắm, cứ buồn vui lẫn lộn. Nhưng mà lần này vui nhiều hơn buồn, bởi vì Wilson đang đi cùng với mình.
trà sữa cuối cùng của mình ở Đài Loan. Hiện tại bây giờ mình là Wilson và mới tới sân bay. Một tin rất là buồn bởi vì tụi mình dự định đó là sẽ ngồi chung với nhau, tại vì đây là chuyến bay đầu tiên mà tụi mình bay cùng để đi qua Mỹ, cho nên là tụi mình muốn ngồi chung với nhau. Nhưng mà lúc mà check in á, thì cái bạn đó nói là không được ngồi chung, cho nên là bây giờ tụi mình sẽ ngồi riêng. Nhưng mà một tí xíu nữa mình sẽ giả bệnh để mình xin được ngồi chung cho nên là hên xui. Nhưng mà hên thì tụi mình được ngồi chung, không hơn là tụi mình phải ngồi riêng. Rất là buồn nếu như phải ngồi riêng. Tụi mình đang ăn burger. Nếu như bạn nào tới Đài Loan thì nhớ Moss Burger nha, MOS. Burger này từ Nhật, ăn siêu ngon luôn. Burger đúng nghĩa burger châu Á luôn, có trứng có thịt. Green color. Còn cái này là của Wilson. Wilson order burger cơm với lại cà ri với lại chicken, với lại gà thơm, nhưng mà không biết ngon hay không. Điều rất là hay ở sân bay Đài Loan là giá không có chém như sân bay của Việt Nam. Nói chung là giá nó có lên một tí xíu, nhưng mà không có bị mắc gấp đôi gấp ba như ở sân bay Việt Nam. Giống như là ly trà sữa này thì ở ngoài mình mua là 80 đồng, 80 đô Đài Loan. Trong đây khoảng 100 thì mắc hơn có 20 đô, mắc hơn rất là ít luôn á. Còn sân bay Việt Nam hả, mắc hơn gấp 2 gấp 3 luôn, mà ăn không ra gì hết. Món thứ hai mà tụi mình order đó là chicken nugget. Mình cực kỳ ghét ăn burger luôn, bởi vì McDonald's ở Mỹ á, như là bây giờ miếng thịt ở hai giống như là ăn giấy. Nhưng mà qua đây ăn burger rất là ngon, cho nên là mình thích ăn burger lại. Ở Mỹ mấy năm trời chắc ăn được đúng một lần, lúc mỗi lần mới qua, còn lại không bao giờ ăn. Cái ghê luôn. Ăn xong rồi bây giờ tụi mình sẽ vào cái gate, cái cổng sân bay, cái cổng để bay. I've been on my way up, now it's really far down. I don't think I'll feel it when I hit the ground. In October it feels like summertime. I keep falling for you like every night. Bây giờ tụi mình đang trên máy bay. Hồi nãy là tụi mình ngồi hai ghế khác nhau. Mình ngồi 70, Wilson ngồi 69. Mà Wilson hỏi hai người không người nào chịu đổi hết, cho nên là mình đi ra ngoài, mình đi xuống cái ghế này, cái mình thấy có một bạn ngồi một mình, người Mỹ, nên mình hỏi là cho xin đổi chỗ, bạn đó liền luôn. Cho nên là bây giờ tụi mình hai đứa mình ngồi kế bên. Vì mình thấy là nếu mà ngồi kế bên thì mình mới dám quay. Lần đầu tiên mà hai đứa bay dài, mà nếu mà không ngồi chung với nhau thì bay làm gì, đúng không? Yeah, we should take it slow, just like day by day, like day by day. You're the only sunset that I'll never forget. Red and orange sorbet, like it is the best yet. Trên máy bay thì mình rất thích xem phim, vì lúc nào các hãng máy bay cũng cập nhật những phim mới nhất. Còn Wilson nhà mình thì rất là thích chơi game mà trồng rau, bắt cá, xây nhà, kiểu vậy. Mình hay chọn những hãng hàng không châu Á bởi vì đồ ăn ở trên đây rất là ngon và dễ ăn theo khẩu vị của người Việt Nam. Like day by day, I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow. Lần này các bạn thấy không, dù bay nhưng mà mình vẫn bỏ thời gian ra sắp xếp để ngồi những video trên máy bay. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Bay xa là như thế này, ngủ rồi ăn xong rồi ngủ, xong rồi lại ăn tiếp. Cứ như vậy sẽ hết mười mấy tiếng rất là nhanh.
gentlemen, we are now only to 37,000 feet and we have 256 nautical miles to airport. We shall be starting descent after 10 minutes and right now at the landing time. Cuối cùng thì tụi mình cũng tới New York. Một chuyến bay khá là dài, khá là mệt. Nói chung cũng không có dài lắm, do là Wilson ngồi kế bên cho nên là cảm thấy thời gian ngắn hơn rất là nhiều. Còn mấy lần kia bay một mình nó giống như là bay hoài cũng chưa tới, thì lần này đỡ hơn. Còn bây giờ thì mình phải về nhà và nghỉ ngơi. Đây là Instagram của mình, các bạn có thể follow tại đây. Chào mọi người, chúc mọi người có tuần vui vẻ. Bye.